Lý Thái Hồng Minh là đồng sáng lập công ty cà phê quốc tế Minh Phát. Xin chào ông. Kính chào Phương Hiếu, kính chào quý vị khán giả. Được biết là trong những năm vừa qua, công ty cổ phần cà phê quốc tế Minh Phát đã tiên phong mình nghiên cứu những dòng cà phê mới, những dòng sản phẩm mới, ứng dụng rất nhiều công nghệ vào để có thể tạo ra những dòng sản phẩm mới. Ông có thể chia sẻ về điều này? Trước giờ thì ở Việt Nam mình chỉ là xuất thô mà không có chế biến chuyên sâu, cho nên cái giá trị đem lại về cái mặt mà cái sản phẩm nông sản ở Việt Nam nó không có được tốt cho cái người tiêu dùng, cho cái người nông dân. Thì khi mà mình giải quyết câu chuyện là mình tăng cái giá trị của cái sản phẩm ra, và cũng theo một cái xu hướng của ở Việt Nam có định hướng cho các cái doanh nghiệp là làm sao tới đây có thể là chỉ tập trung chế biến chuyên sâu mà giảm bớt cái lượng xuất khẩu thô. Thì song song đó thì bắt đầu là Minh Phát cũng đã có những cái bước nghiên cứu và đưa ra những cái dòng sản phẩm. Thì đối với những cái sản phẩm hiện tại đang phân phối ra thị trường thì nó có cà phê sấy lạnh, nó có cà phê sấy phun. Và song song đó thì ngoài hai cái sản phẩm cà phê sấy lạnh, cà phê sấy phun thì vừa qua thì công ty cũng có triển khai cái cà phê hòa tan 4 trong 1. Và trong đó 4 trong 1 cái thành phần thứ tư, cái đó là cái chiết xuất từ cái mọng dừa. Thì cái mọng dừa là một cái loại hình, một cái sản phẩm nông sản mà trước giờ gần như là chưa có ai khai thác. Nó chỉ là một cái sản phẩm ăn vặt chơi thôi. Nhưng mà khi cái năm 2021-2022 vừa hết cái đại dịch Covid thì đặc biệt là ở địa bàn Bến Tre là không có xuất khẩu được, hạn chế cái lượng xuất khẩu dừa. Thì cái tình trạng nó xảy ra là trái dừa nó già, nó lên mọng. Thì khi đó thì cái mọng dừa đó trong quá trình nghiên cứu thì cũng có phát hiện là trong mọng dừa nó có cái chất saponin, là cái chất nó mình có thể gọi nôm na giống như sâm ngọc linh gì đó. Thì sâm ngọc linh nó có 9-10%, thì mọng dừa nó có 6,4%. Yeah. Thì câu chuyện đó đã triển khai và có cái sản phẩm cà phê hòa tan mọng dừa 4 trong 1 đó, để là vừa khai thác được cái mặt hàng nông sản, tăng giá trị sản phẩm và đưa ra được một cái sản phẩm có thể gọi là ngoài cái vấn đề cà phê có rất nhiều cái lợi ích cho sức khỏe, thì cái mọng dừa có saponin nó cũng là một cái sản phẩm để tăng cường cái hệ miễn dịch cho cơ thể và ngừa được cái bệnh ung thư. Yeah. Và song song đó thì để đảm bảo cái yếu tố tiện lợi cho những cái người tiêu dùng như khối văn phòng hoặc là những người thích đi du lịch mà lại muốn uống một cái loại cà phê mà có thể tiện lợi, thì có thêm một cái dòng nữa là cà phê phin giấy. Có nghĩa là mình thật sự thì những loại sản phẩm sấy lạnh, sấy phun, phin giấy nó không phải là mới đối với thị trường quốc tế, nhưng nó mới ở Việt Nam, nó rất mới ở Việt Nam. Thì phin giấy là mình cũng sử dụng những cái loại chất liệu từ Nhật Bản và mình hòa quyện nó cũng như là một cà phê pha phin của mình, nhưng mà mình đóng trong một cái dạng túi lọc. Sau khi xé túi lọc ra thì nó là hình một cái phin. Thực sự mà nói, đến thời điểm hiện tại, khi biết Minh Phát đã xuất khẩu đến hơn 40 nước và có mặt ở cả 5 châu lục, đó rõ ràng là một tín hiệu tốt để một thương hiệu Việt Nam có thể cạnh tranh sòng phẳng với các thương hiệu quốc tế. Vậy thì không biết là mình đã đầu tư cho dây chuyền sản xuất như thế nào để có thể đáp ứng được các tiêu chuẩn, tiêu chí mà quốc tế cần? Đối với hệ thống công ty thì cái tiêu chí đầu tiên phải là chất lượng. Và cái cơ sở để mà cái công nghệ sản xuất là phải đảm bảo đầu tiên. Để khi mà mình làm việc với các đối tác nước ngoài, khi họ đã thích cái sản phẩm mình rồi thì chỉ có triển khai hợp đồng xuất khẩu, chứ không có phải đi làm chứng nhận này chứng nhận kia nữa. Thì hiện tại thì những chứng nhận như là ISO M2000, HACCP kiểm soát quá trình sản xuất, cũng như là FDA hoặc là HALA cho thị trường Trung Đông, cho Hồi giáo, thì công ty đều đã có hết và đã chuẩn bị trước các bước. Còn khi rang cà phê thì công ty luôn áp dụng, hiện tại là đang áp dụng cái mô hình là mình rang bằng profile, mình kiểm soát quá trình gia nhiệt cũng như là quá trình mà kiểm soát độ ẩm của hạt cà phê trong quá trình rang bằng hệ thống máy tính và kiểm soát bằng profile hết. Cho nên là gần như là các mẻ rang cà phê mình đều kiểm soát kỹ và cái chất lượng nó tương đồng từ cái khâu kiểm soát hàng vào. Đặc biệt là rang cà phê là quá trình gia nhiệt và sử dụng cái công nghệ là hot air, có nghĩa là khí nóng. Mình rang cà phê bằng dòng khí nóng chứ không phải mình rang cà phê bằng cái sự tiếp xúc giữa hạt cà phê và cái thành trống nữa. Với yêu cầu của người tiêu dùng là không chỉ hướng đến những sản phẩm sạch và xanh để tốt cho sức khỏe đâu, mà bắt buộc doanh nghiệp cũng phải chuyển đổi và xanh hóa quá trình sản xuất cũng như là phát triển một cách bền vững. Anh nhận định gì về xu hướng này của các doanh nghiệp tại Việt Nam và cả thế giới, cũng như tại công ty cà phê quốc tế Minh Phát, chúng ta đã áp dụng điều này như thế nào trong xanh hóa quá trình sản xuất cũng như là định hướng phát triển bền vững cho công ty? Về cái nguồn nguyên liệu thì ở Việt Nam cũng có rất nhiều cái tập đoàn lớn họ đã áp dụng trồng dạng organic, trồng sản phẩm mà để mà không có sử dụng thuốc bảo vệ thực vật mà thuốc mà gây hóa học ảnh hưởng đến cái người tiêu dùng. Và trong cái quá trình Minh Phát mua sản phẩm, mua nguyên liệu thì đã lựa chọn cái dùng nguyên liệu nó đảm bảo vấn đề đó. Và vấn đề sản xuất thì mình đã kiểm soát vấn đề sản xuất gần như là tự động hóa. Có nghĩa là khi anh đưa một mẻ cà phê vào, anh kiểm soát độ ẩm, nhiệt độ thì máy họ sẽ rang theo profile đã mặc định. Và khi ra sản phẩm thì cái chất lượng nó sẽ tương đồng.
Và sau đó thì đối với cái quá trình packaging đóng gói thì mình sẽ sử dụng những vật liệu thân thiện với môi trường, từ bao bì giấy cho tới những cái loại nhựa mà có thể là không có bị tái chế, nó có thể tự động nó tan biến trong vòng khoảng 18 tháng sau. Đó thì là những cái mà công ty đang cố gắng để mà làm sao tốt nhất có thể để mà hòa nhập chung với những cái tiêu chí xanh bây giờ. Rất cảm ơn những chia sẻ của ông.